Bài thơ Vọng Tiếng À Ơi, sáng tác của Võ Thế Trụ, do Hằng Nga thể hiện. Bỗng đâu vọng tiếng à ơi, tiếng như tiếng mẹ ơi, dù thưa xưa kẹo ca kẹo két vọng con cò đi đón ở cơn mưa chưa về à ơi, giữa buổi trưa hè mẹ thương âu yếm ở bên hè nâng con lớn dần, con chảy lon ton quần quanh chân mẹ miếng tròn âu đang như tình như mơ, bóng như bóng mẹ về mờ mờ trăng. Cuối trời có ngọn sao băng, đầu kia có áng mây vàng đang răng. Cháu ông rung rè tung tăng, thoảng nghe ngam ngát phải trăng bông nhài. Cháu về bài vợ ngày mai, ông ôm laptop mấy bài nhạc thơ. Xa quê thi thoảng vẫn mơ, à ơi tiếng mẹ lầu thơ truyền kiều. Quê hương chan chứa bao điều, sống là ví dặm canh diều. Đêm trăng